Chị chồng tôi là một blogger ăn uống. Sau khi mang thai, chị ấy vẫn mỗi ngày ngấu nghiến hàng tá đồ ăn ngoài. Tôi khuyên chị ấy rằng có thể sẽ dẫn đến nguy cơ máu nhiễm mỡ. Nhờ sự khuyên nhủ của mẹ chồng và em chồng, cuối cùng chị ấy cũng dừng livestream và sinh con an toàn. Nhưng sau đó, nhìn thấy những blogger cùng thời có hàng triệu fan, kiếm tiền đầy túi, chị ấy ghen tức mà cố tình lái xe đâm tôi chết. Khi tôi mở mắt ra, chị chồng tôi đang há miệng ăn ngấu nghiến một đồ lẩu cay. Bên cạnh là một đống hộp đồ ăn ngoài đã vứt lăn lóc. Sao còn ngồi đó? Không biết ý một chút à? Mau mang đồ ăn ngoài vào cho chị con đi. Tôi lập tức bê đống đồ ăn ngoài đó, bước vào phòng. Trong phòng, Viên Hồng Anh đang ăn ngấu nghiến, vừa nhai vừa nói chuyện trước máy quay.